a smile off my face. Don't really have a reason why, but I don't even have to try. This feeling is here to stay. Let's keep it going. Hai mọi người, video ngày hôm nay thì Trang sẽ làm chủ đề được rất là nhiều bạn request ở trên Instagram của Trang luôn á mọi người. Đó chính là chủ đề về cách mà Trang ăn uống và tập luyện dạo thời gian gần đây. Trước hết là Trang muốn lưu ý cho mọi người là những cái tips về ăn uống và tập luyện thì Trang áp dụng với cá nhân của Trang thì nó phù hợp với cơ thể và cơ địa và nếp sống sinh hoạt hàng ngày của Trang, nên là chỉ mang tính chất tham khảo cho mọi người thôi. Nên là nếu mà mọi người thử thì cũng chưa chắc là sẽ đạt được cái hiệu quả hoặc là cái body giống như Trang được, tại vì mỗi cơ thể là nó sẽ mỗi khác nhau, cơ chế hoạt động khác nhau á mọi người. Nên là mọi thông tin và mọi cái tips của Trang hôm nay chỉ mang tính chất tham khảo và mang tính chất cá nhân của Trang khá là nhiều ha. Và bây giờ thì mình bắt đầu video nha. Đầu tiên thì mình sẽ nói về cái chế độ ăn uống trước. Thì thật ra là tại người của Trang là cái tạng người mà nó rất là khó lên cân. Thì cái chế độ ăn của Trang Trang không có ăn kiêng gì hết nha mọi người. Tuy là có tập luyện nhưng mà Trang không ăn kiêng, và chủ yếu là Trang sẽ thích là mình ăn theo những cái món mà mình cảm thấy là rất là thích thú khi ăn. Tại vì theo cái quan điểm cá nhân của Trang ăn thì phải là ăn món mình thích và mình cảm thấy ngon miệng khi ăn thì cái thức ăn đó lúc mà mình nạp vào cơ thể nó không có gây hại cho cơ thể mình, thứ nhất. Và thứ hai, mình sẽ không quá stress về vấn đề ăn uống. Tại nếu như mà mình stress quá nhiều về vấn đề ăn uống thì nó cũng dễ gây ra những cái chứng kiểu như là eating disorder nè, hoặc là những cái kiểu thể loại biến ăn nè, hoặc cái sở thích ăn uống của Trang nó cũng rất là nửa mùa healthy kiểu nó không hẳn là healthy nhưng mà nó cũng không quá là xấu. Thứ nhất là Trang không thích ăn những cái món thức ăn nhanh quá nhiều, ví dụ như là gà rán, hamburger hoặc là donut này kia thì Trang không thích ăn. Duy chỉ có gà rán thì lâu lâu Trang mới ăn một lần, ví dụ như một tháng là Trang sẽ ăn khoảng 1 đến 2 lần chẳng hạn, và có tháng nhiều khi ngán quá không ăn luôn. Và thứ hai là Trang không thích ăn đồ dầu mỡ quá nhiều, kiểu như là đồ chiên xào mà ngập dầu là Trang không thích ăn. Và cuối cùng là Trang không thích ăn đồ ngọt. Cái đồ ngọt thì giống như là bánh ngọt nè, hoặc là sữa tươi trân châu đường đen chẳng hạn, là những món Trang không thích. Tuy nhiên là Trang vẫn uống trà sữa nha, nhưng mà Trang sẽ không thích những cái món mà dạng món ăn tráng miệng mà quá ngọt. Với Trang cảm giác nó rất là ngấy và rất là gắt cổ thì Trang không hề thích luôn. Và ví dụ như là sô cô la sữa nè, sô cô la thì Trang chỉ thích ăn sô cô la đen thôi, càng đắng càng tốt thì Trang lại càng thích ha. Rồi ngoài ra là Trang không rượu bia, không hút thuốc và không uống cà phê luôn. Không có hợp uống cà phê và Trang chỉ là uống trà thôi. Nên là những cái thức uống giải khát của Trang thì nó sẽ xoay quanh là nước ép hoặc là sữa hạt hoặc là trà, là 3 cái mà Trang hay uống nhất. Chứ ví dụ như là cà phê, rượu bia hoặc là những thức uống có ga là Trang không thích uống. Đó, rất là may là cái sở thích ăn uống của Trang nó cũng không có thiên về những cái thực phẩm xấu nên là lúc mà mọi người xem là ăn kiêng thì đối với Trang là chế độ ăn uống thường ngày của Trang luôn. Nên là Trang không có gọi là ăn kiêng nha mọi người, tại bình thường Trang không thích ăn những cái thứ đó. Và tiếp theo là những cái thức ăn thì hồi trước là Trang không có thích ăn quá nhiều thịt, mà chủ yếu là ăn cơm rất là nhiều. Nhưng mà sau này lúc mà tập tành và tìm hiểu kỹ hơn thì Trang cân bằng lại lượng tinh bột. Tinh bột là cái gì? Tinh bột là những cái thực phẩm như là cơm, khoai lang, khoai tây, những cái dạng mà carb mọi người, nên là nó sẽ cung cấp năng lượng cho mình. Với Trang thì Trang không có thích những cái chế độ ăn kiêng mà bỏ hoàn toàn tinh bột nó rất là hại cho cơ thể. Những cái hại mà nhìn thấy được ở gần thì mình sẽ không thấy đâu nha, nhưng mà một thời gian dài mà bỏ tinh bột thì sẽ thấy hậu quả liền mọi người. Kiểu lúc nào người nó cũng rất là mệt mỏi, rất là khó chịu. Nên là Trang sẽ không bao giờ bỏ tinh bột, mà Trang sẽ cố gắng là ăn nhiều loại tinh bột, càng nhiều càng tốt. Ví dụ như là từ khoai lang, khoai tây, hoặc là cơm, hoặc là bún phở này kia, không ăn quá nhiều cơm ha. Và cái thứ hai là về đạm.
thì Trang sẽ ráng cân bằng cái lượng đạm mà Trang hấp thu được trong một ngày. Thì Trang có tìm hiểu sơ qua về cách tính protein á, thì cái công thức á, là lấy cái trọng lượng cơ thể nhân cho 2,2 thì mình sẽ ra cái lượng protein cần nạp trong một ngày. Ví dụ như là Trang á, là 45kg nhân 2,2 là suy ra là khoảng 99, là khoảng 100g đi, là 100g protein trong một ngày. Thì cái lượng protein á, mình sẽ cần phải tìm hiểu xem là những cái loại mà thịt đó mình ăn trong một ngày á, là nó cung cấp bao nhiêu protein. Ví dụ như là ức gà là Trang hay ăn nhất nè, rồi thịt bò, và cuối cùng á, là thịt heo thì Trang hạn chế hơn, là Trang không thích lắm. Mình sẽ quan tâm xem á, là 100g ức gà hoặc là đùi gà chẳng hạn thì sẽ có bao nhiêu protein trong đó, và mình sẽ cân đo đong đếm sau đó để trong một ngày mình ăn 3 bữa thì mỗi bữa mình chia ra cái lượng thịt nè, rồi lượng tinh bột như thế nào cho nó vừa đủ trong một ngày. Và chắc chắn là cái thực phẩm thứ ba mà cần phải cung cấp là chất xơ hoặc là vitamin từ rau củ chẳng hạn, thì mình sẽ ăn rất là phong phú. Ví dụ như là Trang sẽ ăn cải bó xôi nè, rồi rau xà lách các loại. Trang sẽ chọn những cái nhiều màu sắc khác nhau của rau củ thì mình sẽ bảo đảm cái màu xanh đậm, xanh nhạt, rồi có màu đỏ cà chua chẳng hạn. Rồi ớt chuông là một cái loại rau củ rất là tốt, cung cấp rất là nhiều loại vitamin khác nhau ha. Và mình sẽ ăn đủ như là cà rốt chẳng hạn, rồi củ dền. Nói chung là càng nhiều loại rau củ phối hợp vào càng tốt. Trang không có ủng hộ cái chế độ ăn kiêng mà chỉ ăn toàn rau á mọi người. Nó sẽ dần nó sẽ làm mất cái cân bằng cái lượng dinh dưỡng của mình phải cần nạp cho cơ thể, thì người mình nó sẽ không có đẹp lên á. Tuy là mình sẽ thấy được á, là cái hiệu quả là giảm cân rất là nhanh chóng, nhưng mà bù lại là nó sẽ có những cái tác hại rất là lớn cho sức khỏe về lâu về dài. Nên là đối với Trang, cái quan điểm của Trang là không chỉ đẹp mà mình còn phải khỏe và quan tâm đến sức khỏe về lâu về dài nữa ha. Và bình thường là Trang thích tự nấu ăn hơn, và Trang sẽ ưu tiên những cái thực phẩm mà mình tự chế biến, và không tới hạn chế luôn những cái thực phẩm chế biến sẵn. Ví dụ như là thịt đóng hộp nè, hoặc là xúc xích, những cái mà chế biến sẵn á mọi người, thì sẽ không có tốt bằng những cái thực phẩm mà mình tươi sống mình mua về mình tự chế biến. Nên là thường mình sẽ mua và mình sơ chế sẵn trước, và mỗi ngày mình sẽ đỡ mất thời gian hơn á mọi người. Nên là Trang là thường trong cái một bữa ăn của Trang á, là Trang sẽ đảm bảo là có canh, có tinh bột là thường là cơm hoặc là mì, và có xà lách là nhóm rau củ này kia các loại. Thì bình thường là Trang sẽ đảm bảo đủ hết. Còn buổi sáng á, thì Trang thường là hay dậy trễ, nên là nhiều khi Trang sẽ ăn sáng muộn. Trang sẽ ăn là bánh mì sandwich với lại bơ, trái bơ mình nghiền nhuyễn ra, rồi mình ăn với trứng ốp la chẳng hạn. Hoặc là sáng hôm nào mà rảnh hơn á, thì tối hôm trước có thể làm cái yến mạch để qua đêm á mọi người, hoặc là làm cái bánh yến mạch với chuối chẳng hạn. Đó là những cái buổi ăn sáng chất lượng nè, mà cung cấp đầy đủ dưỡng chất cho cơ thể nữa. Rồi đó là nói sơ qua về vấn đề ăn uống của Trang ha. Thì Trang không có tính lượng calo gì hết, tại vì cái mục tiêu của Trang á, là cũng không có giảm cân. Tăng cân thì cũng được, nhưng mà Trang cũng không muốn giảm cân, giữ cân hoặc là tăng cân ha. Đó là cái mục tiêu của Trang, nên là Trang thường sẽ không tính lượng calo, mà Trang chỉ áng chừng thôi là một ngày mình ăn bao nhiêu đây là đầy đủ dưỡng chất chưa, cho cơ thể chưa, vậy thôi. Ok, vậy là về chế độ ăn uống của Trang ha. Tiếp theo thì mình sẽ nói về vấn đề tập luyện. Gần nửa năm trước là Trang có tập yoga là 2 năm trời. Thì yoga là Trang tập là một tuần Trang tập từ 2 đến 3 buổi. Thì chủ yếu nó sẽ giúp cho cơ thể mình nó được gọi là lưu thông máu huyết nè, rồi cơ thể nó dẻo dai, đỡ nhức mỏi cơ vai, cơ lưng nhiều hơn. Tập yoga khá là tốt, tại mỗi buổi tập thì Trang sẽ tập 1 tiếng đồng hồ và nó ra mồ hôi rất là nhiều luôn, và kiểu gần cái sự vận động dẻo dai, và cần cái sự điều khiển cơ như thế nào để thăng bằng cho cơ thể nữa. Nói chung là cả yoga hay gym nó đều có những cái điểm khó khác nhau. Và sau cái đợt dịch bắt đầu bùng phát năm ngoái thì Trang không có đi tập yoga được nữa, tại cơ sở đã đóng cửa rồi, nên là Trang đã cũng phải bỏ tập với mọi người. Tại kiểu lúc đó cũng bận rộn nữa, cái công việc khá là bận rộn, nhưng cũng không còn thời gian để có thể tự tập ở nhà nữa, nên là Trang đã bỏ đâu khoảng nửa năm trời không có tập luyện gì hết. Và sau này là bắt đầu từ khoảng tháng 3 của năm 2021 này, Trang đã bắt đầu tập luyện trở lại. Thì Trang cũng tập ở nhà thôi, dĩ nhiên, tại vì cái phòng gym nó cứ đóng rồi mở do tình hình dịch nó rất là khó kiểm soát với mọi người, nên là Trang bắt đầu là tập ở nhà.
thì những cái ngày đầu tập á phải nói là cực kỳ là khó khăn luôn, rất là khó luôn á mọi người. Thứ nhất á là cơ thể của mình nó chưa có quen cái vận động á, nên làm tập mỗi bữa xong nhiều khi tập được khoảng 10-15 phút thôi đã thấy không còn sức lực để tập tiếp rồi. Và thứ hai á, để có thể gây dựng được cái thói quen mà ngày nào cũng tập á cũng rất là khó luôn. Nó cần cái sự quyết tâm rất là lớn luôn ha. Bây giờ cái tập luyện mỗi ngày á, như là cái thói quen của Trang luôn rồi. Hôm nào mà không tập nó cảm giác rất là khó chịu, bức bối trong người luôn. Cảm giác người mình có cái gì đó nó rất là khó chịu á, là phải tập á mọi người. Cái lịch tập của Trang á, là Trang sẽ tập 5 ngày trong một tuần. Cứ 3 ngày tập thì Trang sẽ nghỉ 1 ngày ha. Tại vì á, mình tập luyện với cường độ quá nhiều và thường xuyên mỗi ngày luôn á, thì cái cơ bắp mình nó không có thời gian để phục hồi và nghỉ ngơi á, thì nó cũng không có tốt. Nó sẽ dẫn tới những cái trường hợp mà mình bị cứng cơ hoặc là chấn thương các kiểu á. Nên là mình phải quan sát cái cơ thể của mình và chia ra những cái lịch tập cho nó phù hợp. Những cái bài full body thì trên YouTube rất là nhiều luôn mọi người. Thì Trang sẽ để ra một số video ở bên này và bên này, những cái bài tập mà Trang hay tập nhất. Thì full body đối với những bạn mà beginner thì mình có thể tập những cái bài full body như là cardio hit bình thường thôi, không có thêm tạ. Bạn nào mà đã quen rồi đòi hỏi cái độ khó cao hơn, hoặc là cảm giác là tập những cái bài cardio bình thường hoặc là những cái bài full body bình thường á, nó quá là đơn giản rồi, tập xong mình vẫn còn cảm thấy chưa đủ phê, thì mình sẽ chọn những cái bài mà có tạ thêm, có dumbbell thêm để mình có thể nâng cao thể lực hơn và cho những cái hiệu quả rõ rệt hơn. Và đối với những cái bài thân trên á, thì sẽ có rất là nhiều những cái nhóm cơ khác nhau. Thì mình sẽ có là những cái bài tập lưng, tập vai hoặc là tập core, tập cơ bụng. Nhưng mà đối với Trang thì Trang không có khuyến khích tập cơ bụng lắm. Tại vì Trang không có thích cái cơ bụng của mình nó bị bè ra phần chiều ngang á. Tại vì có một cái sai lầm rất là lớn luôn của các bạn khi tập á, mà lầm tưởng á, đó chính là tập phần nào là giảm mỡ phần đó, thì thật ra nó không hề đúng ha. Cái này thì Trang cũng đã có nghiên cứu qua rất là nhiều rồi. Tập toàn thân là mới giảm mỡ được. Ví dụ như là những bài cardio, những bài hit và tập nâng tạ nữa thì nó sẽ giảm mỡ. Tùy vào cơ thể của mỗi người á, là họ sẽ giảm những cái phần nào trước. Có một số bạn á, thì tập trong một thời gian dài thì sẽ giảm phần bụng trước, có bạn lại giảm phần tay trước. Nói chung là rất là tùy vào cơ địa của mỗi người thôi, chứ không phải là mình tập tay thật là nhiều là mình sẽ có tay thon, hay là tập bụng thiệt là nhiều rồi có bụng thon, không có đâu mọi người. Nhất là đối với phần abs là phần cơ bụng á, nếu mọi người tập càng nhiều mà cái lượng mỡ của mọi người chưa có giảm á, thì nó sẽ tạo cảm giác là cái phần bụng, phần eo của mình nó bị bề ngang ra, nhìn nó sẽ khá là thô và không có đẹp theo cái quan điểm của Trang. Đó là một số những cái mà kiến thức mà Trang đã tham khảo và nghiên cứu trong thời gian vừa qua. Tuy nhiên á, thì như Trang đã nói á, những cái bài tập á, nó cũng khá là mang tính cá nhân á. Mình cứ nghe theo cái cơ thể của mình xem là mình tập như thế này có quá sức không, hay là tập thế này là vừa sức chưa. Có nhiều khi nó quá dễ với mình cũng không có được ha, thì mình phải quan tâm và mình tập trung nha, tập trung khi tập và lắng nghe cơ thể của mình để có thể đưa ra những cái lịch tập phù hợp và chọn những bài tập phù hợp. Và cố gắng là mình nên thay đổi cái bài tập. Ví dụ như là mình tập bài tập này 1 tháng rồi thì mình sang tháng sau mình sẽ tập những bài khó hơn, hoặc là thay đổi những cái video khác để cơ thể mình nó không có bị nhàm chán mọi người. Nhiều khi chán quá nó lại cũng không thấy hiệu quả ha. Và cuối cùng là Trang muốn nói về cái thời gian tập. Thì thời gian tập là sẽ tùy vào cái nếp sống sinh hoạt của mỗi người. Ví dụ như là Trang sẽ tập vào buổi chiều, là tầm từ 5 đến 6 giờ là cái thời gian mà Trang có thời gian rảnh và cảm giác là muốn vận động nhất, thì Trang sẽ tập vào thời gian đó. Và tất nhiên là mình phải canh giờ ăn uống nha mọi người. Thí dụ như là phải tập sau giờ ăn uống từ 3 đến 4 tiếng á. Nhất là bữa no nha. Còn ví dụ như mình ăn lặt vặt á, thì có thể là ăn trước từ 2 đến 3 tiếng chẳng hạn. Đừng có ăn quá no trước khi tập thì sẽ rất là dễ bị buồn nôn và thấy khó chịu trong khi tập á. Rồi và thời gian của mỗi buổi tập á, sẽ tùy vào cái video mà mình chọn. Nhưng mà Trang thấy cái thời gian tập mà ok nhất đối với Trang là từ 40 phút đến 1 tiếng là sẽ ok nhất. Là mình gồm cả khởi động, tập và stretch là giãn cơ vào cuối bài luôn. Tại vì mình nên warm up và stretching là hai cái mà mọi người hay bỏ qua nhất. Và nếu như bỏ qua hai cái này á, thì sẽ rất là dễ chấn thương nè, rất là không tốt cho cơ thể á. Và mình nên có những cái hôm á mình nghỉ tập á, thì mình sẽ tập những cái bài yoga mà giãn cơ. Tại vì thường á, nếu mình tập trong thời gian dài á, thì cái cơ của mình nó hay bị cứng á, cũng sẽ không tốt cho cơ thể đâu ha.
Ok, vậy là cái video này hình như nó hơi dài á mọi người, nhưng mà Trang rất là tâm huyết. Tại vì những cái tips mà Trang đã có thể đúc kết được từ kinh nghiệm của bản thân trong thời gian vừa qua thì Trang đã share hết trong video này luôn rồi. Thì mong á, là trong cái đợt mà giãn cách xã hội nè, mọi người ở nhà nhiều hơn á, thì sẽ quyết tâm và tập được cái thói quen ăn uống cũng như tập luyện mỗi ngày để nó thành cái thói quen không thể thiếu của mình á, thì sẽ rất là tốt cho cả cơ thể mình nè, là tốt về mặt sức khỏe, và tập về lâu về dài á, thì nó sẽ có những cái hiệu quả về mặt cơ thể mình săn chắc và thon gọn và đẹp hơn nữa. Và mong là video này sẽ giúp ích cho mọi người nha. Và nếu mọi người có bất kỳ câu hỏi nào á, thì cứ comment bên dưới thì Trang sẽ giải đáp trong cái giới hạn của Trang. Rồi nếu mọi người thích video này thì đừng quên like và subscribe channel của Bitch and Coffee và follow Instagram của Trang nha. Tạm biệt.